chào các em có biết đây là con gì, đây là quả trứng gì không? Đó, anh sẽ đưa cho các em xem nha. Rồi, đấy, các em nhìn kỹ chưa? Rồi, đây chính là một quả trứng khủng long. Và quả trứng này sẽ nở ra một con khủng long các em ạ. Thế các em nhìn sẽ nở ra con khủng long này nha. Rồi, đây là cái khi nó bữa ra một cái chân khủng long là em thấy chưa? Đây này ra chân nữa này, hai chân, và chúng ta sang bên này ra một cái chân nữa này. Rồi tiếp theo chân nữa, rồi thế như này đã hiện ra cái chân rồi này. Và cái chân này là được nha em nhé. Và tiếp theo khi cái chân này nở ra cái đuôi này, đây là cái đầu khủng long, cái đầu lên để rồi và chúng ta đã có một con khủng long nha. Khủng long kìa, em nhìn thấy khủng long chưa? Rồi là đây là con khủng long nha. Rồi nhìn thấy là khủng long này có cái đầu. Khủng long này có thể đứng, khủng long này có thể xoạng chân này này. Gập chân lên này, đây này, gập chân lên này, gập chân vào này, gập đầu vào, và đuôi vào, như vậy là quả trứng khủng long rất lăn dần dần. Sau khi khủng long lăn xong có thể mở ra, đuôi khủng long nở ra, rồi đến đầu khủng long nhố đầu lên này. Chào, mình là con khủng long đây. Mình là một chú khủng long màu vàng. Ở đây đôi chân khủng long vậy là khủng long đã đứng lên rồi. Khủng long có thể đi này, đi này. Kiếm lên rồi xuống. Như vậy thì đây là con khủng long nha. Khủng long để lên đây đi. Tiếp theo sẽ làm con robot. Robot này có thể, robot này là robot máy bay. Các em nhìn chưa? Có hình máy bay chưa? Rồi, giờ chúng ta sẽ lắp cái đầu của robot vào đây nha. Đây là cái đầu của con robot này. Và cái đầu này sẽ được lắp như thế nào? Rồi, các em nhìn thấy khớp nối ở đây không? Chúng ta sẽ ấn vào khớp nối này. Sau khi nó khớp chúng ta sẽ được cái đầu của máy bay, và cái đầu này là tuột vào cánh máy bay. Đây thấy chưa? Rồi cái máy bay này, cái máy bay nhé. Xung quanh khủng long cái máy bay này. Bây giờ máy bay sẽ biến thành robot nha. Rồi chúng ta sẽ mang cái máy bay mình luôn. Đây là hai chân của máy bay. Rồi đây là tay của robot này. Khi chúng ta gập đầu xuống này, robot sẽ gập đầu này. Robot này
theo một anh hùng siêu nhân. Bay đến chỗ khủng long và anh hùng siêu nhân sẽ nhảy lên khủng long. Anh hùng siêu nhân này sẽ cưỡi khủng long luôn. Anh hùng siêu nhân này có thể cưỡi được khủng long không? Cưỡi trên lưng khủng long. Đây là sân bay. Và các em có biết đây là con gì không? Chính là một con sâu đỏ. Xin chào bạn khủng long. Xin chào khủng long. Chào bạn sâu đỏ. Mình là con sâu chuyên đi trên rừng này đây. Đây cũng là khủng long này đây. Khủng long to quá nhỉ. Khủng long hơi to. Chiu. Đấy, mình là con sâu đỏ rất đẹp. Mình có thể chạy được đấy. Sâu đỏ đi nhỉ. Chào bạn khủng long. Chào bạn sâu đỏ. Chào bạn khủng long. Hôm nay bạn sâu đỏ đi đâu đây? Mình đi thăm rừng. Xem chỗ nào có lá để mình ăn. Khủng long, tôi cũng đang đi tìm thức ăn đây. Bạn xem chỗ nào có lá thì chúng ta cùng ăn nhá. Rồi. Tạm thời các khủng long ra đây. Sâu đỏ cũng ra đây. Rồi mà máy bay đến này. Máy bay